phẩm có nguồn gốc rõ ràng không? Dạo này thấy hàng giả hàng nhái nhiều quá, lo ghê. Đó cũng là câu hỏi được nhiều khách hàng quan tâm nhất trong thời buổi hàng giả hàng nhái tràn lan như hiện nay. Chính vì vậy mà Boromi luôn đặt yếu tố minh bạch lên hàng đầu, từ nguyên liệu đầu vào, quy trình sản xuất khép kín đến khâu đóng gói, kiểm định và dán tem đều được sản xuất bởi nhà máy đạt chuẩn CGMP uy tín tại Việt Nam. Mỗi sản phẩm khi đến tay người tiêu dùng đều được kiểm tra xuất xứ rõ ràng. Boromi tin rằng muốn xây dựng niềm tin phải bắt đầu từ sự thật và trách nhiệm. Ba mẹ yên tâm khi sử dụng sản phẩm của Boromi nha. Boromi đang có chương trình khuyến mãi lên tới 40%, miễn phí vận chuyển toàn quốc, mua về còn có quà tặng cho bé nữa. Các mom tranh thủ nhá.